Bài này các em phải nhập tâm nhá. Ôi anh ơi, tưởng rằng anh ốm qua loa, ai ngờ anh lại quá đà anh ơi. Hôm qua lên xuống nhịp nhàng, hôm nay lại thấy cả làng xôn sao. Hôm qua ăn uống linh đình, hôm nay sao lại một mình một mâm. Em đang mò cá dưới ao, nghe tin anh mất em lao lên bờ. Hôm qua anh hát nghêu ngao, hôm nay nhạc hiếu lao sao xóm mình. Lúc sống thích ăn bánh mì, bây giờ anh thích ăn gì em mà mua.